Kenji là một doanh nhân thành đạt, thế giới của anh là một bản nhạc được viết bằng những nốt thăng lạnh lẽo. Buổi sáng của anh bắt đầu bằng tiếng vo ve của máy pha cà phê tự động trong căn hộ sang trọng, nơi mọi vật dụng đều đắt tiền nhưng không hề có hơi ấm. Trong cuộc họp hội đồng quản trị, anh là một vị tướng, những quyết định tàn nhẫn được đưa ra bằng một giọng nói đều đều. Nhưng đêm xuống, khi thành phố bên dưới cửa kính trở thành một dải ngân hà nhân tạo, sự im lặng trong căn hộ lại gào thét. Anh bật một bản nhạc cổ điển, nhưng âm nhạc không thể lấp đầy khoảng trống. Đôi khi, anh gọi cho con trai đang du học, nhưng cuộc trò chuyện chỉ xoay quanh học phí và thành tích, một phiên bản lặp lại chính xác tuổi thơ của anh. Kenji không cô đơn, anh là hiện thân của sự cô độc. Cách đó vài con phố, thế giới của Lina lại là một bản nhạc du ca ngẫu hứng. Cô sống trong một căn hộ tập thể cũ, tường dán đầy bản phác thảo và những bức ảnh kỷ niệm. Nỗi lo lớn nhất mỗi sáng của cô là tiền thuê xưởng vẽ sắp đến hạn. Cô làm thêm tại một quán cà phê, nơi cô quan sát hàng trăm gương mặt lướt qua mỗi ngày, tự hỏi về câu chuyện đằng sau họ. Lina không nghèo khổ, cô chỉ đang tự do một cách chật vật. Cô khao khát một sự ổn định, không phải để trói buộc, mà để tâm hồn nghệ sĩ của cô có thể bay bổng mà không phải lo lắng về việc sẽ ngã xuống đâu. Cuộc gặp gỡ của họ tại phòng tranh là định mệnh. Kenji không chỉ bị cuốn hút bởi nụ cười quyến rũ, mà còn bởi cách cô say sưa giải thích về kỹ thuật pha màu trong bức tranh của mình. Anh thấy trong đó một ngọn lửa đam mê mà anh đã đánh mất từ lâu. Về phía Lina, cô không chỉ thấy một người đàn ông giàu có. Khi anh trầm ngâm trước một tác phẩm trừu tượng, cô thấy được sự nhạy cảm và trí tuệ ẩn sau vẻ ngoài sắt đá. Cô hỏi, bức tranh này làm ông nghĩ đến điều gì? Kenji ngập ngừng, rồi trả lời, một biểu đồ thị trường chứng khoán trước khi sụp đổ, hỗn loạn nhưng đẹp đẽ một cách kỳ lạ. Lina bật cười, đó là lúc kết nối thực sự bắt đầu. Buổi hẹn đầu tiên, anh đưa cô đến một nhà hàng sang trọng trên tầng thượng của tòa cao ốc. Nhưng buổi hẹn thứ hai, cô kéo anh đến một quán jazz khuất trong hẻm nhỏ. Dưới ánh đèn vàng và tiếng kèn saxophone da diết, Kenji lần đầu tiên cởi bỏ chiếc áo vest, nới lỏng cà vạt. Anh kể cô nghe về thất bại kinh doanh đầu tiên, về sự cay đắng và bài học. Lina không an ủi, cô chỉ lắng nghe, đôi mắt cô ánh lên sự thấu hiểu. Cô nói, vết sẹo cũng là một loại hình nghệ thuật, nó chứng tỏ anh đã sống. Mối quan hệ của họ chớm nở, không phải bố con mà là sự khám phá nhau của hai người trưởng thành. Họ lao vào nhau như hai thế giới va chạm. Một tình huống sống động, Kenji đưa Lina đi nghỉ cuối tuần ở một resort biệt lập ven biển. Đêm đó, một cơn bão ập đến, sấm sét rạch ngang trời, biển gầm gào. Lina không hề sợ hãi, cô kéo tay Kenji ra ban công, ngửa mặt đón những hạt mưa. Anh thấy không, đây mới là sức mạnh thật sự. Không phải những con số, không phải những tòa nhà, là nó đó. Kenji, người cả đời chỉ tìm cách kiểm soát mọi thứ, lần đầu tiên đứng yên và để cho sự hỗn loạn của thiên nhiên cuốn lấy mình. Trong tiếng gầm của cơn bão, anh ôm lấy cô. Đó không phải là cái ôm che chở, mà là cái ôm của hai con người nhỏ bé cùng nhau đối diện với sự vĩ đại của đất trời. Đêm đó, họ thuộc về nhau. Sự gần gũi thể xác chỉ là hệ quả tất yếu của một sự hòa quyện sâu sắc về tâm hồn. Anh không còn là CEO, cô không còn là cô sinh viên nghèo khổ. Họ chỉ đơn giản là một người đàn ông và một người đàn bà tìm thấy nơi trú ẩn trong nhau. Và cứ như thế họ quấn lấy nhau không rời, tận hưởng những giây phút đê mê bên nhau. Hạnh phúc không kéo dài mãi. Một đối thủ kinh doanh của Kenji biết được mối quan hệ này và cố tình tung tin đồn nặc danh, vẽ nên hình ảnh Lina là một kẻ đào mỏ, còn Kenji là một lão già ham của lạo. Tin đồn đến tai bạn bè và gia đình Lina. Bản năng kiểm soát của Kenji trỗi dậy. Anh muốn giải quyết vấn đề. Anh thuê luật sư, đề nghị mua cho Lina một căn hộ cao cấp, một chiếc xe hơi để cô không phải đi xe buýt, sắp xếp một triển lãm cá nhân hoành tráng cho cô để chứng minh tài năng của cô. Anh làm tất cả những điều đó nhân danh tình yêu, nhưng thực chất là nhân danh nỗi sợ hãi của chính mình. Xung đột bùng nổ trong xưởng vẽ của Lina. Anh không hiểu sao, anh càng làm như vậy, anh càng biến lời đồn của họ thành sự thật. Lina hét lên, nước mắt giàn giụa. Anh chỉ muốn bảo vệ em. Kenji đáp trả, giọng anh đanh lại. Không, anh không bảo vệ em. Anh đang biến em thành một tác phẩm nghệ thuật khác của anh.
một thứ mà anh có thể sở hữu, đóng khung và treo lên tường. Em cần một người yêu, không phải một nhà bảo trợ. Câu nói đó là một nhát dao. Kenji sững sờ. Anh nhận ra, từ việc kinh doanh đến tình yêu, anh chỉ có một phương pháp: kiểm soát và sở hữu. Anh yêu cô, nhưng anh đang yêu theo cách duy nhất mà anh biết. Cái cách đã phá hủy cuộc hôn nhân trước đây và đẩy con trai anh ra xa. Lina cần không gian. Cô rời đi. Kenji quay trở lại với sự cô đơn, nhưng lần này còn tồi tệ hơn gấp bội. Căn hộ sang trọng giờ đây không chỉ trống trải, nó còn đầy ắp ký ức của tiếng cười của Lina. Bản nhạc cổ điển giờ nghe như một khúc ai oán. Trong cơn tuyệt vọng, anh tìm đến hồ sơ trị liệu tâm lý cũ mà vợ anh từng đề nghị nhiều năm trước. Anh ngồi đối diện với chuyên gia và lần đầu tiên trong đời, vị tướng Kenji thừa nhận sự thất bại. Anh kể về tuổi thơ, về người cha luôn nói, chỉ khi con đứng nhất, bố mới tự hào về con. Anh nhận ra anh đã tìm kiếm ở Lina sự công nhận vô điều kiện mà cha anh chưa bao giờ trao cho. Và khi có được nó, anh lại tìm cách kiểm soát nó vì sợ nó sẽ biến mất. Tình yêu của anh là một chiếc lồng son được tạo ra từ những tổn thương trong quá khứ. Vài tháng sau, Lina tổ chức được một triển lãm nhỏ, tự mình xoay sở bằng tất cả số tiền tiết kiệm và sự giúp đỡ của bạn bè. Đó là một thành công khiêm tốn, nhưng là của riêng cô. Kenji đến, không báo trước. Anh không mang hoa, không mang quà. Anh chỉ đứng ở một góc, lặng lẽ quan sát cô tỏa sáng trong thế giới của mình. Sau buổi triển lãm, họ gặp nhau bên bờ sông. Triển lãm rất tuyệt. Anh bắt đầu. Em đã làm được. Em biết. Lina đáp, giọng nói bình thản nhưng vững chãi. Kenji hít một hơi thật sâu. Lina, anh xin lỗi. Không phải vì những gì anh đã làm, mà là vì lý do anh làm chúng. Anh đã cố biến em thành liều thuốc cho vết thương của mình. Điều đó không công bằng. Anh kể cho cô nghe về những buổi trị liệu, về những điều anh đã học được về bản thân. Anh không cầu xin cô quay lại. Anh chỉ đơn giản là phơi bày sự thật trần trụi của mình. Lina nhìn sâu vào mắt anh. Cô thấy không còn là một CEO quyền lực, mà là một người đàn ông đang học cách yêu thương một cách chân thành. Hành trình của anh vẫn còn dài đấy. Cô mỉm cười nhẹ. Anh biết, nhưng anh không muốn đi một mình nữa. Không phải như người bảo hộ, mà là một người đồng hành, nếu em cho phép. Anh không chìa tay ra, anh chỉ đứng đó, cho cô toàn quyền lựa chọn. Lina bước tới và đan những ngón tay mình vào tay anh. Vậy thì chúng ta cùng nhau học nhé. Họ sánh bước bên nhau dưới ánh đèn phố, không phải là một kết thúc cổ tích, mà là sự khởi đầu của một bản tình ca chân thật, với những nốt thăng, nốt trầm và cả những khoảng lặng cần thiết để cả hai cùng nhau trưởng thành. Câu chuyện của Kenji và Lina đã tạm thời khép lại. Thế còn bạn, nghĩ sao? Hãy cho chúng tôi biết ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Chúng tôi luôn đánh giá cao và tôn trọng quan điểm của bạn. Xin cảm ơn bạn đã xem hết video và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.